Vào khoảng 200.000 năm trước, loài người chúng ta Homo sapiens đã phát triển ở châu Phi, nhưng sau đó họ đã thực hiện chuyến hành trình di cư đến châu Úc. Chuyến hành trình này được cho là xuất hiện vào khoảng 45.000 năm trước, và khi đặt chân tới đây, Sapiens đã chấm dứt sự đa dạng sinh học tại nơi đây. Động vật lớn châu Úc tuyệt chủng. Khoảng 50 đến 70.000 năm về trước thì không có bằng chứng nào cho thấy có bất kỳ loài người nào sống ở châu Úc. Cho đến khoảng 45.000 năm trước, người tinh khôn Homo sapiens đã đặt chân đến đây. Vào thời điểm đó, với mực nước biển thấp hơn khoảng 25 đến 50 mét so với mực nước biển ngày nay, thì diện tích đất liền cũng lớn hơn, nên hành trình của họ ngắn hơn. Vẫn còn nhiều tranh luận về việc họ tới châu Úc bằng cách nào, nhưng hiện nay chủ yếu các giả thuyết cho rằng họ đã đóng thuyền và chèo lái tới châu Úc. Chuyến hành trình tới châu Úc này là một trong những sự kiện quan trọng trong lịch sử. Đây là lần đầu tiên con người có thể rời khỏi hệ sinh thái Á Phi. Quan trọng hơn nữa là những gì họ đã làm ở thế giới mới này. Thời điểm mà những người săn bắt hái lượm lần đầu đặt chân lên bờ biển của châu Úc chính là thời điểm mà Homo sapiens leo lên bậc cao nhất trong chuỗi thức ăn. Những người khai hoang ở châu Úc khi tới nơi định cư mới, họ không chỉ thích nghi tốt mà còn làm thay đổi hệ sinh thái của châu Úc. Trong khoảng vài ngàn năm, hầu hết những loài động vật lớn đều biến mất. Trong 24 loài động vật của châu Úc có cân nặng trên 50 kg thì có tới 23 loài đã tuyệt chủng. Chuỗi thức ăn của toàn bộ hệ sinh thái châu Úc bị phá vỡ và bị sắp xếp lại. Đây là một trong những sự biến đổi quan trọng nhất của hệ sinh thái châu Úc trong hàng triệu năm. Và tất cả có phải là tội lỗi của Homo sapiens hay không? Một số học giả cho rằng đây là sự thay đổi bất thường của khí hậu, nhưng có tới 3 chứng cớ ám chỉ đến tổ tiên của chúng ta trong việc tiêu diệt quần thể động vật to lớn ở châu Úc. Trong 45.000 năm qua, sự biến đổi của thời tiết châu Úc không quá rõ rệt. Thật khó có thể hiểu nổi làm thế nào mà chỉ riêng những hình thái thời tiết mới lại gây ra được sự tuyệt chủng nghiêm trọng đến như vậy. Ngày nay, chúng ta thường giải thích mọi thứ là do biến đổi khí hậu, nhưng thực tế là khí hậu trái đất không bao giờ đứng yên, nó luôn trong trạng thái thay đổi không ngừng. Mọi sự kiện trong lịch sử đều xảy ra trong bối cảnh của sự biến đổi khí hậu nào đó. Đặc biệt, hành tinh của chúng ta đã trải qua nhiều chu kỳ ấm lên và lạnh đi. Thời kỳ băng hà cuối cùng xảy ra trong khoảng 15 đến 75.000 năm trước đây. Loài gấu túi khổng lồ xuất hiện ở châu Úc cách đây khoảng 1,5 triệu năm và đã sống sót vượt qua ít nhất 10 thời kỳ băng hà trước. Vậy tại sao nó lại biến mất cách đây 45.000 năm? Mà không chỉ nó, hơn 90% quần thể động vật của châu Úc đã biến mất cùng với nó. Đây là bằng chứng gián tiếp, nhưng khó có thể tưởng tượng được rằng chỉ do sự trùng hợp ngẫu nhiên, Sapiens đã tới châu Úc đúng thời điểm mà tất cả các loài động vật đều chết vì lạnh giá. Nếu biến đổi khí hậu gây ra sự tuyệt chủng hàng loạt cho các sinh vật trên cạn, thì sinh vật sống dưới biển cũng khó mà tránh khỏi các tổn thương nặng nề. Sự dính dáng của con người có thể dễ dàng lý giải tại sao làn sóng tuyệt chủng đã phá hủy hoàn toàn quần thể động vật trên cạn khổng lồ của châu Úc, trong khi lại không tác động nhiều đến quần thể động vật của các đại dương xung quanh. Sự tuyệt chủng hàng loạt có tính chất tương tự như vụ giết hại điển hình này ở châu Úc, xuất hiện đi và xuất hiện lại trong nhiều thiên niên kỷ tiếp theo, bất cứ khi nào con người định cư ở phần khác của thế giới bên ngoài. Ví dụ, quần thể động vật khổng lồ ở New Zealand đã sống sót khá tốt trong biến đổi khí hậu 45.000 năm trước, phải chịu đựng tai họa tàn phá ngay khi những con người đặt chân lên hòn đảo này. Maoris, những người đầu tiên định cư ở New Zealand, đã tiếp cận quần đảo này cách đây khoảng 800 năm trong vòng vài thế kỷ. Đại đa số quần thể động vật khổng lồ ở đây đã bị tuyệt chủng. Số phận tương tự cũng giáng xuống loài voi mammoth ở đảo Granly thuộc vùng biển Bắc Cực. Loài voi mammoth đã phát triển cực thịnh trong hàng triệu năm trên hầu hết các vùng ở Bắc bán cầu. Nhưng khi loài người đến từ châu Á cho đến Bắc Mỹ thì loài voi mammoth đã phải rút lui. Liệu sự tuyệt chủng ở châu Úc có phải là một sự kiện cá biệt hay không? Vì còn nhiều nghi ngờ nên chúng ta chưa thể buộc tội loài người. Nhưng hồ sơ lịch sử đã chỉ ra Homo sapiens có vẻ là thủ phạm giết hại hàng loạt hệ sinh thái. Những người khai hoang ở châu Úc đều sở hữu kỹ thuật của thời kỳ đồ đá. Vậy làm thế nào mà họ có thể gây ra được một thảm họa sinh thái như thế? Có 3 lý giải hoàn toàn phù hợp dưới đây. Thời kỳ thai nghén kéo dài, số lượng con của mỗi lần sinh rất ít và sự gián đoạn giữa các thai kỳ cũng rất dài. Kết quả là nếu con người giết hại thậm chí một cá thể rau túi Diprotodon mỗi vài tháng thì số lượng cá thể bị chết sẽ nhiều hơn số được sinh ra.
Trong vòng vài ngàn năm sau đó, con Dirotheron cuối cùng cũng sẽ biến mất cùng với toàn thể giống loài của nó. Vào thời điểm Saphien đến châu Úc, họ đã rất thành thạo việc sử dụng lửa để làm nông nghiệp. Đối mặt với một môi trường xa lạ và đầy đe dọa, họ đã cố tình đốt cháy những khu rừng rậm rạp không thể đi qua được để tạo ra những vùng đồng cỏ thoáng rộng, nơi sẽ thu hút những con vật dễ dàng hơn và cũng phù hợp với nhu cầu của họ hơn. Vì vậy, họ đã thay đổi hoàn toàn hệ sinh thái của nhiều vùng đất rộng lớn thuộc châu Úc chỉ trong một vài thiên niên kỷ ngắn ngủi. Và chính sự biến đổi của thảm thực vật đã ảnh hưởng tới các loài động vật ăn thực vật và các loài động vật ăn thịt. Nhiều chuỗi thức ăn ở châu Úc đã bị bẻ gãy, khiến cho những mắt xích yếu nhất bị tiêu diệt. Việc sử dụng lửa làm nông nghiệp đóng một vai trò quan trọng trong sự diệt vong này. Nhưng phải nhấn mạnh là chúng ta không thể hoàn toàn lờ đi vai trò của khí hậu. Những sự biến đổi khí hậu đã khuấy động châu Úc khoảng 45.000 năm trước đây, gây mất ổn định hệ sinh thái và làm cho nó đặc biệt dễ bị tổn thương. Trong những trường hợp thông thường, hệ thống có thể hồi phục như đã xảy ra nhiều lần trước kia. Tuy nhiên, con người xuất hiện tại chính thời điểm quan trọng này và đẩy hệ sinh thái mỏng manh đó xuống vực thẳm. Sự kết hợp giữa biến đổi khí hậu và nạn săn bắt của con người đã gây ra tác hại lớn với các loài động vật to lớn, bởi chúng bị tấn công từ các góc độ khác nhau. Thật khó tìm một chiến lược sinh tồn tốt để đối phó cùng lúc với nhiều mối đe dọa. Khi chưa có thêm bằng chứng mới, không có cách nào để lựa chọn giữa ba kịch bản trên, sự tuyệt chủng của quần thể động vật khổng lồ châu Úc có thể là biểu hiện quan trọng đầu tiên mà Homo sapiens đã để lại trên hành tinh chúng ta. Nếu bạn giống chúng tôi, thì những tin tức này sẽ khiến bạn cảm thấy thế giới rất thú vị và kỳ bí. Kiến thức sẽ là vô tận nếu chúng ta tìm hiểu mỗi ngày. Hãy theo dõi Góc Khám Phá để cùng khám phá những kiến thức thú vị nhé. Ngoài ra, bằng cách đăng ký, bạn đang hỗ trợ rất nhiều cho kênh của chúng tôi. Cảm ơn vì đã theo dõi.